បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលលំដាប់ទី9ថ្ងៃនេះលោកគ្រូមានវីដេអូមួយដើម្បីជួយសម្រាលតើការលំបាករបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាក្នុងការរៀនភាសាអង់គ្លេសតាមរយៈពីចម្ងាយឬក៏តាមអនឡាញក្តីថ្ងៃនេះលោកគ្រូផលិតវីដេអូមេរៀនទី11ដើម្បីជាការចូលរួមក្នុងការសម្រួលទៅដល់ការសិក្សារបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងចំពុកទី10សំទោសចំពុកទី4យើងរៀនអំពី dangers in the city នេះជាឈ្មោះចំពុកវាជាឈ្មោះចំពុកទេទាំងអស់គ្នាចឹងនេះវាជាឈ្មោះចំពុក Yes dangers in the city chapter 4 we studied about the dangers in the city គ្រោះថ្នាក់នៅក្នុងទីក្រុង and unit 10 now look at unit 10 here មេរៀនទី10យើងសិក្សាអំពី trip yes a trip to Phnom Penh ការធ្វើដំណើរទៅកាន់រាជធានីភ្នំពេញឬក៏ទីក្រុងភ្នំពេញហើយក្នុងមេរៀននីមួយៗវាមាន10A 10B 10C អញ្ចឹងដំបូងនេះយើងនឹងរៀនអំពី 10A សិន 10A នៅក្នុង 10A នេះគឺកន្លែងនេះគឺនិយាយពីមេរៀន A Trip to Phnom Penh កន្លែងនេះគឺជាឈ្មោះចំណងជើងមេរៀនរបស់យើងខាងលើនេះហើយក្នុង 10A នេះយើងសិក្សាអំពី It's bigger than I thought It's bigger than I thought អូខេអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េច bigger មកពីពាក្យថា big មានទេ big bigger កន្លែងនេះវាជាគុណនឹងប្រៀបធៀបហើយតម្រងមកវិញវាមានយ៉ាង than bigger than គឺធំជាង I thought ជាធំជាងដែលខ្ញុំគិតធ្លាប់គិតអីយ៉ាងទៅ unscramble the word match and match them to the pictures write the answers in your notebook unscramble នេះមានន័យថាឲ្យយើងរៀបពាក្យដែលគេដាក់ដាច់ទៅមុខច្បល់គ្នាពីមុខទៅក្រោយវានេះគេដាក់ច្បល់គ្នាឡើយណានេះគេ scramble អញ្ចឹងយើង unscramble មកវិញមកមានតម្រៀបវាឲ្យទៅតាមលំដាប់ឬក៏ដាក់វាឲ្យត្រូវតាមពាក្យរបស់វាវិញមកអានេះគេដាក់ពីមុខទៅក្រោយពីក្រោយទៅមុខពីមុខបងនេះពីហ្នឹងហើយគេអញ្ចឹងយើងអាចដឹងមកណា So now took a look at it and we have the pictures here យើងអាចមើល picture នេះយើងអាចដឹងពីតម្រុយខ្លះៗនៃពាក្យជាងឡើយនេះនិយាយពីអង្គរវត្តប្រាសាទអង្គរវត្តការដើរកំសាន្តអានេះនិយាយពីព្រះបរមរាជវាំង you know that this is ព្រះបរមរាជវាំងអានេះគឺម៉ូតូកង់3ប៉ុន្តែក្នុងភាសាបច្ចេកទេសភាសាដែលគេឲ្យប្រើផ្លូវការគេឲ្យប្រើម៉ូតូកង់3គេប្រើអីរម៉កកន្លែងទី4នេះគឺនិយាយអំពីចរាចរណ៍មានឡានម៉ូតូឈប់កន្លែងរំលឹកហ្នឹងជាទី5កន្លែងនេះគឺនិយាយពីអីមានផ្លូវដីក្រហមមានដើមឈើមានផ្ទះរបៀបនេះគឺនៅយើងគិតថានៅក្រុងឬក៏នៅស្រុកស្រែហើយនៅនេះគឺនិយាយអំពីពេទ្យម្នាក់ដែលគាត់ពិនិត្យសុខភាពទៅលើក្មេងប្រុសម្នាក់ប៉ុន្តែយើងមើលលើអាវគាត់មានសរសអីគេដែរទាំងនេះអាចមើលឃើញណាចឹងឡើយនេះយើងអាចដឹងថាទី1នេះគឺនិយាយគេមានអានេះគឺបើនិយាយទៅគឺទាំងអស់គ្នាដឹងតែគេទី1ឥឡូវនេះពាក្យនេះគឺ countryside this one is countryside នេះគេtraffic right ពាក្យនេះគឺ scramble វាមានសរសេរវាត្រូវវិញមកគឺ traffic ពាក្យនេះគឺ remote okay remote and this one is again volunteer right volunteer អ្នកស្ម័គ្រចិត្តនេះកន្លែងគេនេះនេះគេដាក់ voluntary volunteer អ្នកស្ម័គ្រចិត្តនេះគឺគេ PAACLE នេះគឺមកពីពាក្យថា palace okay ហើយចុះកន្លែងចុងក្រោយsite C okay now we match them to the picture គេឲ្យយើងគូភ្ជាប់ចឹងឥឡូវគឺ countryside ឡើយនេះគឺ traffic ឡើយនេះ remote ហើយនេះយើងយក RE នេះមក MOUK នេះមក remote and នេះគឺ volunteer មាន VOLN okay N TEER ចឹងមកand palace
LACE nhưng mà ok, này sightseeing nhưng sightsee sorry, sight C chẳng sight SI nhưng mà GATACS nhưng mà ok, chẳng tìm mũi cứ sightsee, tìm mũi này cứ prapi sightsee, yeah sightsee. And number two cứ palace. This one is number two. This one is number one. Okay, now this one is number two. And remote, yeah, this one is remote. Yeah, I think number three. And traffic, okay, this one is number four. And this is number five. How about number five? Number five, can you piece of this one? Yeah, countryside. Okay, and the last one is volunteer. Maybe difficult for one. I type a bar, okay, you volunteer. Listen to the conversation. You might be type script 10.1 lại ní. Listen to the conversation between Nauko, Pisat, and Aruni. Answer the question in your book, your notebook. Lấy cái means Nupi, what is Nauko job? Nauko thì mean càng gì ấy. Regard Nauko thôi ấy. And what does she like about Phnom Penh? Chân có cho chật cái Phnom Penh chân. Sầm núi dương miền Nam Pì dân an sầm núi đừng hết dân chăm sầm núi đừng học ní ta là cô miền càng gì chị ấy hay ta còn cho chật ở với Pì cái trục Phnom Penh chân chân lại tập năng thì chân chân tập mười tập bọt an ta còn đi là biết là bọt đáp ra gì mình dân an còn ní cái dân tập mười tập bọt an tiếng ok này okay now I go sorry do change this one. Yes, now we go to this one. Vàទាំងអស់គ្នានេះគឺជាអត្ថបទអានទាំងអស់គ្នាដែលយើងនិយាយបាញ់ណាហ្នឹងហើយឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នាគ្រូនឹងអានឲ្យយើងស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាជាងយើងមើលកន្លែងនេះគឺនេះ type script របស់យើងមេរៀនទី10នេះមេរៀនទី10 and the type script អត្ថបទស្ដាប់អត្ថបទដែលជាស្ដាប់សំឡេងដើម្បីណាមេរៀនទី10ចំណុចទី1យើងមានការសន្ទនារវាងមនុស្ស3នាក់គឺណៅគូអារ៉ូនីនិងពិសិដ្ឋ Okay, now I just start. I traveled to Phnom Penh for the first time last weekend because I wanted to go sightseeing. I hadn't traveled around since coming to volunteer there here at the Hare Center. Did you enjoy your trip? Now go, yes, but Phnom Penh is busier than Posad. There are more motorbikes and remorques than in the countryside. That made it easier to get around the city. And we say that, what did you see? I went to the Royal Palace first. The palace is bigger than I thought it would be, yeah, but it's not as large, it's not less large as the Emperor's Palace. Emperor's Palace in Japan. Also, the palace grounds were more peaceful than the outside. However, does it compare to the countryside here? Let's see. Well, the traffic is worse in the city than it is here. There were cars everywhere, and it seemed more dangerous than in the countryside. There are more people, and the buildings are taller than they are in Posad. Do you plan to go back? I don't know. Maybe. The thing I like about Phnom Penh is there are more restaurants than here. So I was able to eat a lot of different food. The people are as friendly as they are in the countryside. But it is louder than here at night. I don't think anyone sleeps in Phnom Penh.
នេះគឺជាការសន្ទនារបស់នៅកូអារ៉ូនីនិងពិសិដ្ឋឥឡូវខ្ញុំអានម្ដងទៀតដោយបកប្រែឲ្យយើងសម្រួលដល់យើងទាំងអស់គ្នា Now look at it one again. Okay, now go. I traveled to Phnom Penh for the first time last weekend. I travel ខ្ញុំបានធ្វើដំណើរទៅកាន់រាជធានីភ្នំពេញជាលើកដំបូង for the first time ជាលើកដំបូងកាលពីចុងសប្តាហ៍មុន because I wanted to go sightseeing មូលហេតុគឺដោយសារតែខ្ញុំនឹងចង់ទៅដើរមើលទីក្រុងដើរលេងនៅទីក្រុងផង I hadn't traveled around since coming to volunteer here at the Health Center ខ្ញុំមិនបានដើរលេងអីបានដើរលេងអីទេចាប់តាំងពីមកដល់ឬក៏មកធ្វើការជាអ្នកស្ម័គ្រចិត្តនេះ volunteer មកធ្វើការជាអ្នកស្ម័គ្រចិត្តនៅទីនេះនៅទីនេះនៅមណ្ឌលសុខភាព Health Center Did you enjoy your trip ណែមានគឺសួរ Did you enjoy your trip រុននេះទៅគឺសួរថាតើនៅកុកអីហ្នឹងសប្បាយរីករាយទេពេញចិត្តនឹងការធ្វើដំណើរទាំងអស់នៅកុកគាត់ឆ្លើយទៅវិញ Yes but Phnom Penh is busier than Posat អូយពេញចិត្តតាបើតែភ្នំពេញវាអូ busier វាញ៉េញ៉ៃវាមមាញឹកឬក៏វាញ៉េញ៉ៃច្រើនជាងពោធិ៍សាត់គេថាជាងពោធិ៍សាត់ឬជាងកំពតដូចគ្នាដែរ There are more motorbike and remote than in the countryside មានម៉ូតូមានរ៉ឺម៉កមានម៉ូតូមានរ៉ឺម៉កច្រើនជាងនៅស្រុកស្រែ That made it easier to get around the city that made easier that made ដែលធ្វើឲ្យវាងាយស្រួលទៅដល់ទីក្រុង What did you see ចឹងឯងបានមើលអីខ្លះ I went to the Royal Palace first មុនដំបូងគេខ្ញុំបានទៅวันនេះគឺ go មកពី go one អូខេយើងប្រើវាជា past tense ចឹងខ្ញុំបានទៅព្រះបរមរាជវាំង Royal Palace and the palace is bigger than I thought it would be រាជវាំងធំជាងដែលខ្ញុំបានគិតទៅទៀត but it's not as large as the Emperor's Palace in Japan ប៉ុន្តែវាមិន as large as វាមិនធំដូចវាមិនធំដូចនេះគឺវាកម្រិតដូចគ្នា equality នេះនេះគឺកម្រិតដូចគ្នាយើងហៅថាកម្រិតដូចគ្នាគឺមានតែប្រើបដិសេធនេះវាមិនធំដូចជាវិមានឬក៏រាជវាំងរបស់ចក្រភពនៅប្រទេសជប៉ុនទេ in Japan Also the palace ground were more peaceful than the outside ចឹងទីធ្លានៅព្រះបរមរាជវាំងហ្នឹងគឺនៅក្នុងភ្នំពេញហ្នឹងព្រះបរមរាជវាំងនៅភ្នំពេញហ្នឹងគឺវា more peaceful មានកន្លែងស្ងប់ស្ងាត់ជាងនៅខាងក្រៅមានសន្តិភាពជាងគឺកន្លែងស្ងប់ស្ងាត់ហ្នឹងឯង How else does it compare to the countryside here How else នេះវាមិនទៀតណាចុះវាប្រៀបធៀបជាមួយនឹងប្រៀបធៀបយ៉ាងម៉េចទៀតជាមួយនឹងស្រុកស្រែជនបទណាគូគាត់ថាម៉េច Let's see well the traffic is worse in the city than it is here មែនហើយ well ឥឡូវនេះខ្ញុំប្រែថាមែនហើយណាខ្ញុំគិតមើលសិន Let's see នេះខ្ញុំគិតមើលសិនមែនហើយចរាចរណ៍គឺវាមិនដែរវាមើលទៅវា worse bad worse មានវាអន់ជាងនៅ it was in the city មាននៅទីក្រុងហ្នឹងគឺចរាចរណ៍ហ្នឹងវារញ៉េរញ៉ៃឬក៏វាមើលទៅពិបាកមើលយ៉ាប់យឺនជាងនៅទីនេះវាទៅល្អជាងអញ្ចឹងណា There were car មានឡានគ្រប់ទីកន្លែង it seem នេះមើលទៅវាមើលទៅហាក់ដូចជា seem ហ្នឹងហាក់ដូចជា more dangerous បែរគ្រោះថ្នាក់ជាង more dangerous គឺគ្រោះថ្នាក់ជាងនៅស្រុកស្រែ There are more people and the buildings are taller than they are in Busan ជាងស្រុកស្រែបែរមើលប្រជាជនវិញមនុស្សច្រើនជាងមនុស្សក៏មានច្រើនជាងនៅពោធិ៍សាត់ហើយក៏អគារហ្នឹងក៏វាច្រើនមកសតតែខ្ពស់ជាងនៅពោធិ៍សាត់ទៀតពិសិដ្ឋក៏សួរថាម៉េច Do you plan to go back ណៃមានផែនការកម្រងឲ្យត្រឡប់ទៅវិញទេណៃគូក៏ថាម៉េច I don't know maybe អត់ដឹងទេប្រហែលជាទៅ The thing I like about Phnom Penh is there are more restaurants than here
so I was able to eat a lot of different food. But rương lại như cái là the thing by the rương là khi chui chết này là vật thụ ấy. Rương là khi chui chết nói là khi chui chết là vì Phnom Penh rồi gọi đi Phnom Penh cứ miền khu chân đi than chỉ tràn there are more restaurants than here đâu thì đi đâu phố sát nâng trong khi mà nhằm hai the same khu này chỉ tràn như thế. The people are as friendly kì rẻ tẹt sna rẻ tẹt and as they are in the countryside cứ sna rồi có rob and no trên một mặt này but it is louder than here at night tay bị louder but then nó giúp mình lose some lên long nghe nhảy louder lose lên long nghe nhảy chiên nơi thì nó bị giúp I don't think anyone sleeps in Phnom Penh nhưng kịch thà miền Nam này cái đấy với nơi Phnom Penh I don't think lại đến cái bài là nhung cùng bài thà nhung mình kịch thà nhưng mình kịch lại đến những bài cho mình I think you tụ bài được kiểu nhé rồi nhung kịch thà miền Nam mình đấy chứ miền Nam mình đấy nơi Phnom Penh thì tụi tôi dừng cho ra là vậy thà I think I think anyone doesn't sleep mà nàyแต่ក្នុងភាសាដែលគេប្រើត្រូវត្រឹមត្រូវរបស់គេគេអត់បាច់ប្រើ I think anyone doesn't sleep ទេតែគេប្រើតែ I don't think តែម្ដងដែលមានន័យថាខ្ញុំគិតថាគ្រប់គ្នាឬក៏គ្មាននរណាម្នាក់មិនអូខេបាទនេះគឺជាអត្ថបទអានរបស់យើងហើយឥឡូវយើងត្រឡប់ទៅមេរៀននេះវិញគេ look at this ជាង what is Naku job Naku's job នេះគឺគេគឺជា volunteer មែនទេ what does she like about Phnom Penh អ្វីដែលគាត់ចូលចិត្តជាងគេនៅភ្នំពេញគឺគេ Yes គឺ restaurant គាត់ចូលចិត្តនៅទីនោះដោយសារមានភោជនីយដ្ឋានជាច្រើនហើយគាត់អាចញ៉ាំអាហារគេ a lot of different food okay listen again and complete the sentences with the words you hear you see the word Phnom Penh is what busier than Busan right and there are more motorbike and remote than in the countryside this one is busier. Yeah, I think that the busier isn't busy. And this one is then, right? Yeah, it is Phnom Penh is busier than Busan. Number two, there are more motorbike and remorques than in the countryside. And number three, the palace is bigger than I thought it would be, but it's not. The palace could be bigger than I thought. It's not. Yes. Else. This one is lie. It's not as. This one you pray lie. Lie đi nè. Is you pray comprat đôi. Chính là is not as. Okay. This one is as large as the Emperor Palace in Japan. And there were cars everywhere, and it seemed again. Let me think of new way. Okay, it seemed more again. Bao miền lan tràn cục tì lại những việc mình bia mơ tới hạt đôi chi dangerous, right? Good man. Okay, dangerous and it using flat dead mà. Okay, this is dangerous, more dangerous than in the countryside. The thing I like about Phnom Penh is cứ cái nè, riêng là cái nhóm chơi chết, là vậy cái nhóm chơi chết trên kia này thì trong Phnom Penh cứ cái there are more, yes, they dùng pretty more good name, probably more restaurants than here, so I was able to eat a lot of different food. Okay, listen and check and repeat again. So this one you can go back again and listen or go repeat again. Rule draw the table in your notebook and complete the comparative. Này cái ở dương cái rule này cái bị rule bao dương cái ở dương cái về Việt Nam thì gồm rule bao cái giống chỉ cả what bao cái tam gồm rule tam cái này nó giống draw the picture cái ở dương cụ ra mỗi cái notebook dương
and complete níគឺបំពេញ the comparative ពីការប្រៀបធៀបគុណនាមប្រៀបធៀបនឹង example comparative sentences ឥឡូវយើងមើលប្រយោគមួយដែលគេនិយាយពីការប្រៀបធៀប comparative sentences មានប្រយោគនិយាយពីការប្រៀបធៀបឥឡូវយើងអាចទៅ say ជាតារាងតែយើងអាចធ្វើដូចគេនេះ you know traveling by train is as fast as driving traveling by train is as fast as driving ការធ្វើដំណើរដោយរថយន្តភ្លើងគឺវាលឿនដូចជាបើកឡានអញ្ចឹង but it's slower than flying ប៉ុន្តែវា slower than flying អានេះគេបន្ថែមមកគេគិតថាអូប៉ុន្តែវាយឺតជាងបើជាយន្តហោះទេជាងហោះហើរទេ water is better for you than soda អញ្ចឹងគេថា water is better for you than soda អញ្ចឹងយើងបន្តទៀតមកប៉ុន្តែវាយ៉ាងម៉េចយើងបន្តទៅ but it's a អញ្ចឹងទៅទឹកនឹងវាយ៉ាងម៉េចអូខេជាងយើងបន្តខ្លួនឯង I think learning Chinese is more difficult than learning English ខ្ញុំគិតថាការរៀនការសិក្សាការរៀនភាសាចិនគឺវាពិបាកជាងភាសាអង់គ្លេសប៉ុន្តែជាងតែដូចគ្នានេះបាត់ជាងមកអូខេបាត់ហើយយើងនឹងសេខ្លួនឯងមកណាយើងដាក់ comma ដូចគេមកបាត់ហើយគេបាត់ហើយចឹងនេះដូរទៅ comma ឡើយនេះដូរជា comma ដាក់បាត់ហើយមកយើងដូរ full stop ទៅ comma I have more MP3 file ហើយខ្ញុំមាន file គឺកន្លែងផ្ទុកឯកសារ MP3 ដែលបបចម្រៀង MP3 ឬដល់សំឡេងមានរូបនេះគេ MP3 នេះ on my phone then my sister has CD ចឹងវាច្រើនជាង CD CD នេះដាក់បានបន្តិចទេ4 10 20 បទ 30 40 បទឬក៏50 បទនេះអស់តែ file P នេះដាក់ឲ្យរាប់ពាន់បទក៏នៅតែអស់ដែរអញ្ចឹងយើងដាក់ទៅអូខេយើងធ្វើមកណា and now look at this here or you can say the type of adjective នេះគឺប្រភេទនៃគុណនាម example rule របស់វានេះគឺនិយាយពីច្បាប់វេយ្យាករណ៍គេត្រូវធ្វើម៉េច and comparative នេះនិយាយពីការប្រៀបធៀប okay now take a look at one syllable one syllable នេះមានន័យថាគុណនាមទាំងឡាយណាដែលវាមានតែមួយព្យាង្គនឹងមានន័យថាមួយម៉ាត់អានតែមួយម៉ាត់ដូចជា small នេះមួយម៉ាត់អញ្ចឹងមានន័យខ្លះដូចជា small ដូចជា short ដូចជា big ដូចជា thin ដូចជា sad អញ្ចឹងណាអាហ្នឹងគឺមួយម៉ាត់អញ្ចឹងគេហៅថា one syllable អញ្ចឹងប្រភេទអស់ហ្នឹងបើសិនតែវាជា one syllable នេះគេប្រើគេ or ឬក៏ er នេះបន្ទាប់មក then អញ្ចឹងកន្លែងនេះឧទាហរណ៍ទី1ដល់ small យើងដាក់ er មកបានហើយគេ smaller អញ្ចឹងកន្លែងនេះគេ then អូខេយ៉ាសុំទុកសេចក្ដីគ្នាទៀត two or more syllable នេះមានន័យថាវាមានពីរព្យាង្គឬក៏ច្រើនជាងពីរព្យាង្គដូចជាពាក្យ interesting អញ្ចឹងមានន័យថាមាន interesting មាន handsome មាន frightening មានអីទៀតមាន beautiful ហ្នឹងមាន beautiful មាន careful មាន careless ហ្នឹងគេហៅថា two or more syllable អញ្ចឹងមាន more and adjectives អញ្ចឹងបើសិនជាមានប្រភេទហ្នឹងគឺយើងប្រើចេះវិញមានប្រភេទពីរឬច្រើនណានឹងគេប្រើ more ហើយបានដាក់គុណនាមនេះមកនេះ more interesting កន្លែងនេះមកហើយបន្តមកទៀតយើងប្រើ than កន្លែងដូចនេះដែរដាក់ than ដែរណាអូខេចឹងកន្លែងហ្នឹងគេ more interesting than equality same ដូចគ្នានេះចង់និយាយថាយើងនិយាយពីការប្រៀបធៀបនេះប៉ុន្តែប្រៀបធៀបវាដូចគ្នាអញ្ចឹងមកស្អាតដូចសង្ហាដូចស្គមដូចធាត់ដូចអ៊ុយដូចហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងនិយាយថា pretty អញ្ចឹងមាន pretty មានអីគេ as adjectives plus as ហ្នឹងមក and not as នេះបើសិនជាវាមិនដូចទេយើងបដិសេធយើងប្រើជាងទៅអញ្ចឹងកន្លែងយើងប្រើគេនេះបាទ pretty អូខេកន្លែងដាក់ as មកអូខេកន្លែងដាក់ as អូខេកន្លែងនេះដាក់ pretty ដាក់នេះមកតទៅដាក់ as កន្លែងនេះទៅអូខេកន្លែងនេះយើងប្រើថាស្អាតដូចអូខេ and now look at it we have irregular កន្លែងនេះមានន័យថាវាប្រែប្រួលរូបរាងវាយើងមើលកន្លែងនេះ good នេះគឺមានពីប្រែប្រួលទៅ b នេះដាក់មកទៅ b ដាក់មកទៅ w ដាក់មកទៅ f នេះអូខេ look at it អានេះវាអត់ប្រែប្រួលនេះគេ small វាមក small វិញ interesting វាមក interesting វិញប៉ុន្តែអានេះវាអត់ទេ good ទៅជាអីគេទាំងអស់គ្នា good ទៅជាអូ sorry គេនេះគេឲ្យយើងតែពិតគេឲ្យយើង
chẳng bây giờ cái ao dương này chẳng cái kia đặt y mà nè good tôi chỉ better double T here e or đúng không and này okay and then okay better than là dương hay là better than rồi có better than okay and bad này kia tôi chỉ worse mà nè W again W O R S E and then này mà này cái far tôi chỉ cái further nè ngay chieng okay so this one is further so they can do better than and worse than and further than okay cho nên cứ biệt này cả việc tiếp bậc về and now we have the comparative with noun chẳng việc tiếp mùi noun như ai là niệm okay chứng niệm mùi mà nì nhưng mình lùi trán lùi tịch này múa này phải trán đó lấy tịch chẳng bao dừng chứ nhưng do more less that đặt lại đi màu cái nhé ai cùng niệm money đấy vô đặt lại đi màu nghe trong cái kia nè đèn okay đèn đi đặt lại đi màu so you will see that more or less money than but in that more money but nó phải là dừng giấy cứ dừng rơi thành mũi more rồi less chẳng bao dừng gì thà less nên lối tay riêng nhưng mà and more nên lối chọn riêng như thế. Okay, now we take a look at this. Use the word in bracket to complete the sentences. You use the word in brackets. Kiểu dùng pra biết đại miền được nóng vùng gạch trò nè. To complete the sentences đăng bay bằng pin ở ràng with the correct form of comparative. Cho mùi tùm rung trầm trâu này comparative. Comparative bao nhiêu miền này miền cái này miền one syllable miền two syllable or more syllable miền comparative đôi kia miền là pride rule này miền predictive cùng name này chứ gì bữa đó này Cambodia in Cambodia April yes April is những predictive hot okay chứ những predictive hot đúng không này là này là hot mà vào predictive hot double T E or okay là này là than okay hotter than good hãy thấy bao nhiêu pra lạiនឹង hotter ដែលមាន double T ទាំងអស់គ្នាសង្កេតមើលនេះគុណនាមទាំងឡាយណាដែលមានតែមួយម៉ាត់មួយជាងអាម្ដងចប់នោះដែលមានស្រៈនេះអូនេះស្រៈហើយមានជួញ្ញអ្នកនៅខាងក្រោយអក្សរ T នេះគឺជួញ្ញអ្នកអញ្ចឹងបើមានរបៀបហ្នឹងគេឲ្យយើងនៅពេលដែលយើងមុនថែម ER គេឲ្យយើងថែម T នេះឲ្យបាន2សិនមាន double T សិនបានគេឲ្យថែម ER តោះនេះអញ្ចឹងឡើយនេះប្រើ hotter motorbike anh ấy slower than mà đã từ thom đá đi anh ấy okay slower than nhưng anh ấy W lại W ní chụp trên này bàn tay bị lưu xong lấy để cho người ta no sound nó slow okay chẳng nên đã từ EO bị được ban này mình not double W Siem Reap is busy lại ní cái gì bị busy lại ní cái nhưng đăng bị bọt bị tệ tổ ní cái dòng gì bị bay lại ní cái dòng gì bị cả biệt thịp đồ như này chẳng lại đây dùng pra Siem Reap is yes busy vô busy đặt lại được không ok mà toàn tiết dùng vô bị yes đặt lại dùng lại này dùng bị same đôi cái này dùng đến cái yes busy yes ok there is traffic in my town cái này ní more and less cái này more and less nhưng ai vô đặt nâng tem đòn đó rồi nè đặt lại đó yes more and less in my town and then you're not then well you need to be careful to mean then okay so then I think I am good tới chị ấy miền chào vào đó thì lại irregular một việc này good tới chị ấy cái good tới chị better chẳng là nói nào I think I am like that better I think I am better at English than I was last year I am 15 years old. My brother is 7 years old. My brother is 7 years old, and my brother is again. Nhưng mà nhóm mà chúng ta làm chuyện nào, bọn bọn nhóm chúng tôi chuyện nào chẳng, ông một nhóm kia mình chặt được nhóm đi còn mình là giúp được nhóm ấy, nhưng lại là is not, mình đây này, is not, yes,
mình đôi á nè look at this one nè cái nè good this còn ní nó là sao tập đại old yêu sao mà anh ní old okay and this one is S okay that's right and now look at the make your own comparisons number 6. Number 6, you can make your own comparison. Choose 3 of the following adjectives and mark as SS. Comparison, write them in your notebook. Okay. Chẳng kẹo dừng rồi mà. Hay bật cát chỉ còn niệm. Tóm một tí dừng thử bia tôi chỉ SS. Chẳng cái này. Or happy. Ủa đi hồi là happy. You'll be happy mình gì mà. Mình be happy. Chẳng gì mà as happy as a woman on payday. A workman, sorry. As happy as a workman on happy day and payday cái ngày bạc rồi okay chứng cái này long short beautiful smart clean tall small rich strong chứng như liên được say tới của tổng một tiết riêng ai lưu ý bên đó okay now look at 10b a trip to Phnom Penh a letter home and it's about paying out up there a letter home is about paying out up there né? Match the word in the box with the pictures and write them in your notebook. Chẳng hạn như cúp cố biết đại mình không có off cho mùi lục hiệp. So get it. Number one, look at the pictures. Word cái thằng mình food delivery. Food delivery thì cứ cả đặc trình chun mà hộp hả? In Cambodia mình đôi chỉ 24 hours, nhằm 24 hours, nhằm ở Facebook màu you can see. The light blue, light green, mực rồi chỉ po bạch to chắc hả này like that okay and food panda there's a food panda is mean the food delivery there and đặt chung tam tổ so you can see that the food delivery in Kampot we have there are two I think two one is food panda and the second one is nhằm 24 hour nhằm mà phải buồn máu bằng food panda cứ chỉ food delivery and architect cứ sthapatya có quạt cú plong thử thử kia thử những cái nào architecture silkนี่คือ soap silk นี่คือ soap guest house I know I think that many guest houses in Kampot there are a lot of guest houses mean guest house ជាច្រើននៅកំពត guest គឺភ្ញៀវ house ផ្ទះសម្រាប់ភ្ញៀវផ្ទះសំណាក់ museum museum គឺអីគេសារមន្ទីរនៅកំពតនេះក៏មាន Kampot Museum មាន shift គឺចោល and monument នេះគឺកន្លែងរំលឹកអនុស្សាវរីយ៍កន្លែងពីប្រពអីផ្សេងអញ្ចឹងណាដូចជាកន្លែងមានឯករាជ្យហ្នឹងគេហៅថា monument ហើយវា monument ហ្នឹងគឺវាមានឯករាជ្យអូខេអញ្ចឹងយើងអាចជួបបានហើយ food delivery number អីគេហ្នឹងfood number អីគេ architecture នៅកន្លែងរូបភាពអី seal នៅរូបភាពអី guest house នៅកន្លែងណា museum នៅកន្លែងណាយើងអាចដឹងអូខេnow we go to number 2 quickly read now go letter to her parent នេះគេឲ្យយើងអានសម្បត្តិnow go នេះទៅកាន់ឪពុកម្ដាយរបស់គាត់ what is the hardest thing she was ever try ជាយ៉ាងចារឿងអីដែលនាងពិបាកបំផុតដែលនាងមិនដែលធ្លាប់សាកល្បងមកចឹងកន្លែងនេះយើងមើលចំណុចណាដែលវាតកតង hardest thing okay let's go dear mom and dad I am writing this from Phnom Penh, the most populated city in Cambodia. I am writing the says about នឹងពីក្រុងភ្នំពេញដែលជាទីក្រុងដែលមានគេ populated ដែលមានមនុស្សយ៉ាងច្រើនរស់នៅហ្នឹង I have come here to do some sightseeing ខ្ញុំមកភ្នំពេញហ្នឹងដើម្បីអីគេមកមើលដើរអីហ្នឹង I want to buy a few things ចង់ទិញ few things I can't get in ទូរស័ព្ទដែលខ្ញុំមិនអាចទិញបាន get កន្លែងនេះប្រែថា buy ណាអាចរកបានអាចទិញបាននៅខេត្តពោធិ៍សាត់ there are as many things to see here as there are in Tokyo អញ្ចឹងនៅទីនេះគឺនៅភ្នំពេញនៅហ្នឹងភ្នំពេញមានរបស់របរច្រើនណាស់ to see មើលដូចជាមាននៅទីក្រុង Tokyo ដែរ The first thing I saw when my bus was coming into town was Independence Monument ជាងរឿងដំបូងគេដែលគាត់បានមើលអ្វីដែលបងគឺវត្ថុឬក៏ស្អីដែលគាត់បានមើលដំបូងគេហ្នឹងអីគឺពេលដែលឡានក្រុងមកដល់ទីក្រុងហ្នឹងគឺគាត់មើលគេនេះ Independent Monument គាត់មើលវាមានឯករាជ្យ
It is the biggest monument in Phnom Penh. Vì cứ chỉ vì miền rồi những ta cái lại là khu vực sau đi chơi dùm nè hay chúng nó tôi thông tin phát Phnom Penh Cambodia most famous architects đại này nè đại sắp bắt chước có là bây giờ bao nhiêu phát rồi bảo tại Cambodia lại đi chụp vì architect của mình nó sắp bắt chước có đó là bây giờ bao nhiêu bom phát rồi bảo Cambodia cứ lúc cái này one only one build build បានកសាង it នេះគឺជំនួសឲ្យ monument ដែលមានឯករាជ្យ to celebrate the country independent from French rule to celebrate នេះគឺដើម្បីប្រពៃពិធីជ័យជំនះ country independent ពីឯករាជ្យរបស់ប្រទេសពីការគ្រប់គ្រងរបស់ប្រទេសបារាំងរបស់ជនជាតិបារាំងអូខេគឺក្រោមនំណានិគមរបស់បារាំង I also visited ខ្ញុំក៏ also នេះបានកនោះខ្ញុំក៏បានទៅលេង visited National Museum of Art ទៅមើលសារមន្ទីរសិល្បៈផងដែរក៏ផងដែរ also ណា It has the largest collection of Khmer objects in the world. It has the largest collection អានេះគេមានការប្រម៉ែប្រមូលរៀបចំទុកដាក់នៅគេនេះរបស់របរវត្ថុសិល្បៈរបស់ខ្មែរច្រើនជាងគេដ៏ធំជាងគេបំផុតនៅក្នុងពិភពលោក on my second day in town, the owners of the guest house where I was staying told me one of the best places to visit is Seal Island. ថ្ងៃទី2នៅទីក្រុងហ្នឹងគឺ owner ហ្នឹងគឺម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់ដែលខ្ញុំស្នាក់នៅហ្នឹងប្រាប់ខ្ញុំថាកន្លែងដែលល្អបំផុតក្នុងចំណែងកន្លែងដែលល្អទៅលេងហ្នឹងគឺទៅមើលនៅកោះឯគេនេះកោះត្បាញនេះគឺកោះសោត you know he said it is the closest and most beautiful rural setting in the area វាចិត្តហើយមិន it is beautiful វានៅចិត្តបំផុតនៅចិត្តបង្កើយហើយជាកន្លែងដែលគេមាននៅទីកន្លែងដែលនៅតំបន់ដែលសង្កាត់មាត់ញោឬក៏នៅស្រុកស្រែឃ្លាតឆ្ងាយពីទីក្រុងដ៏ស្រស់ស្អាតបំផុត It took a boat cruise គឺធ្វើដំណើរតាមទូកទៅ to get there ដើម្បីទៅដល់ទីនោះ get there ដើម្បីទៅដល់ទីនោះ I was happy that I did ខ្ញុំសប្បាយរីករាយនៅពេលដែលខ្ញុំបានទៅដល់ទីនោះ I did ណាពេលធ្វើដំណើរទៅដល់ហ្នឹង I think it is stunning as the Pusat countryside វាមើលទៅវា stunning វាធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹងគេភ្ញាក់ដូចជា countryside នៅ Pusat ដែរ Many of the people on the island earn their living នេះគេរកស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតទាំងឡាយនេះបានមនុស្សជាច្រើនទៅលើកោះហ្នឹងគេរកស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតដោយត្បាញហូលត្បាញសូត្រ weaving shears and they live more simply than people in the city and they are some of the most friendly people I have met ពួកគេនៅដោយសាមញ្ញរស់នៅសាមញ្ញធម្មតាជាមនុស្សនៅទីក្រុងហើយពួកគេមិនដែល are some of the most friendly ពួកគេខ្លះគឺជាមនុស្សដែលចង់ថាមនុស្សដែលស្និទ្ធស្នាលដែលរាប់អានបំផុតក្នុងចំណោមមនុស្សហ្នឹងដែលខ្ញុំបានជួប They allow me to sit at one of the seal weaving machine គេឲ្យខ្ញុំទៅអង្គុយនៅកន្លែងត្បាញឬក៏កៃត្បាញយើងហៅកៃត្បាញកន្លែង machine weaving នេះកៃត្បាញទៅ to try it out ឲ្យសាកត្បាញIt is the hardest thing I have ever tried ក៏ប្រាប់តែបីអូអានឹងគឺជាអាត្បាញគឺពិបាកបំផុតដែលខ្ញុំធ្លាប់សាកល្បងធ្វើប្រទេសមក Mom I bought you a seal scarf ខ្ញុំទិញកសែងធ្វើពីសូត្រមួយឲ្យ You made better than any you own now គឺធ្វើពីប្រសើរវាធ្វើឡើងផលិតឡើងប្រសើរជាងអ្វីដែលម៉ែឯងបានមាននៅឡើយនេះទៀតឬក៏ម៉ែឯងធ្លាប់មាន When I returned, I went to Central Market to buy a few other things. The Central Market, đồ saថ្មី Central Market, okay, sa thùng. And it has the widest variety of goods in Phnom Penh. The variety, but it's been different. Widest different wide varieties of goods មានទំនិញច្រើនមុខរាប់ច្រើនប្រភេទនៅច្រើន in Phnom Penh. I bought everyone else souvenir ខ្ញុំទិញឲ្យគ្រប់គ្នាទិញ souvenir នេះវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ឲ្យគ្រប់គ្នាដទៃទៀតដែរ and probably cheaper than I could have any place else in the city គឺប្រហែលជាកន្លែងដែល probably ប្រហែលជាថោកជាងកន្លែងផ្សេងទៀតទីក្រុងណា
Not everything is safe and building is Phnom Penh. The traffic is worse than New York City is probably the worst I have seen in any large city I have visited except Bangkok and Jakarta. Jakarta nên not everything មិនមែនគ្រប់យ៉ាងសុទ្ធតែមានសុវត្ថិភាពទាំងអស់នោះទេអាគារនៅឯគេ and ស្អាតទាំងអស់នៅភ្នំពេញនឹងទេចរាចរណ៍វិញវាចាប់ជាងគេឬក៏បំបើកឬក៏វាអាក្រក់ជាងទីក្រុងញូវយ៉កប្រហែលជាបំផុត the worst ជាអាក្រក់បំផុតឬក៏ដែលខ្ញុំធ្លាប់ឃើញនៅទីក្រុងធំៗដទៃទៀតណាមួយដែលខ្ញុំបានទៅលេងលើកលែងតែបាងកកហើយនឹងចាកាតាទីក្រុងបាងកកនិងទីក្រុងចាកាតាក្រុងបាងកកនិងចាកាតានោះគឺជាទីក្រុងដែលមានចរាចរណ៍ចាប់ជាងភ្នំពេញនិងទៅទៀត However, the owners of my guest house told me that Phnom Penh is one of the greatest food delivery systems in the world and suggested that I call and have food delivery to the guest house. I am glad I did. តែអ្នកនៅភ្នំពេញនេះមិនចាស់ទេសនានឹងគាត់ប្រាប់ថានៅភ្នំពេញគឺវាមានសេវាកម្មដឹកជញ្ជូនអាហារដ៏ល្អបំផុតដ៏អស្ចារ្យប្រព័ន្ធមានណាប្រព័ន្ធដឹកជញ្ជូនអាហារណាមានញ៉ាំ24ម៉ោងមាន food panda មានអីហ្នឹងតែគាត់ណែនាំខ្ញុំឲ្យខ្ញុំទូរស័ព្ទទៅគេនឹងយកអាហារមកឲ្យហើយដល់ផ្ទះអញ្ចឹង I'm glad yes I am glad I did មានខ្ញុំសប្បាយរីករាយដែលខ្ញុំបានធ្វើតាមគាត់ហ្នឹងវាខលហៅហ្នឹងគេយកមកឲ្យមែន I will rise again later slow now go okay that's all read the letters again and complete the sentences with the correct words and write in your notebook read the letter again and សម្បត្តិម្ដងទៀតទៅ complete the sentences with the correct word and write in your notebook នេះគេឲ្យយើងពេញទៅឲ្យសេចូលសភៅណាហើយយើងមាននៅក្នុងអត្ថបទជាងទេ now I skip ខ្ញុំច្រឡោះកន្លែងហ្នឹង and we jump to 4យើងត្រឡប់ទៅ rule របស់យើងវិញ draw the table in your notebook អានេះគេឲ្យយើងទៅសេគូតារាងដាក់ក្នុងសភៅដែរ and complete the superlative អានេះគេឲ្យយើងនិយាយពី superlative អូខេទាំងអស់គ្នាទៅទី4នេះយើងរៀនអំពីកម្រិតបណ្ដាច់យើងហៅថាកម្រិតផ្ដាច់កម្រិតគុណនាមបណ្ដាច់ណា example superlative sentences ប្រយោគដែលនិយាយពីគុណនាមបណ្ដាច់មក the longest bridge ស្ពានដែលវែងបំផុតណាស្ពានដែលវែងបំផុត in the world in Pearl Bridge in Japan គឺអ្នកស្ពាន Pearl នៅក្នុងប្រទេសជប៉ុនហ្នឹងឯងមានទំហំ 1991 ម៉ែត្រ 1991 meters Angkor Wat is the most popular tourist attraction in Southeast Asia នេះគេអង្គរវត្តគឺជា most popular គេមានថាដែលទាន់មានយ៉ាងជាកន្លែងពេញនិយមបំផុតសម្រាប់ជាកន្លែងតាក់ទាញទេសចរដ៏ពេញនិយមបំផុតនៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍ Lima Peru is the furthest large city from Phnom Penh Lima Peru គឺ largest the furthest ទីក្រុងដែលឆ្ងាយធំពីភ្នំពេញ type of adjectives ឡើយយើងមើលកន្លែងនេះគឺយើងមានដូចគ្នាដែរទេ type of adjectives ប្រភេទគុណនាមយើងមានតែគេ one syllable គុណនាមតែមួយ two or more syllable ពីរ3មកឬក៏ irregular ប្រភេទដូចគ្នាដែរ now look at it smart there ដល់មកបូកនឹង est mean that កន្លែងនេះគេប្រើ adjectives កន្លែងនេះខ្ញុំភ្លេចតាំងពីកន្លែងនេះគេប្រើ adjective ហើយបូកនឹង adjectives កន្លែងនេះ okay here's just adjectives but bonus es okay so you can see the smart like that được mà là ní smart về đấy chẳng cái est nhưng mà est chẳng the smart test so you can see one syllable smart the smartest and two or more syllable expensive you can say expensive beautiful careful careless interesting okay attractive នឹងសតែជាគុណនាមដែលវាមានច្រើនជាងពីរឬក៏មួយច្រើនជាងកន្លែង the most and least copy មុនគេ the more and less most and least so they can see adjectives នេះប្រើគុណនាមមកឡើយដាក់ the okay complete យល់សោះគឺ rule វាគឺប្រើ the បន្តមកទៀតយើងប្រើកន្លែងនេះ more មក oh sorry most okay more ឬក៏ least មកនេះយកហ្នឹងដាក់ឡើងហ្នឹងមក mean that is what យើងយកវាដាក់ឡើងនេះ okay តមកទៀត adjectives គុណនាមជាងគុណនាមឡើងនេះ expensive so you just use your expensive in here
Chính là the most or the least expensive. Nếu cứ irregular mình đi thay vì quân niệm price pro đôi ở prep thiệp tụ bù nhớ cái good thôi chỉ better, but tại là good thôi chỉ cái là ní đợi được không nghe complete đợi mà be ní cái good better best. Bad cái worst ní đợi từ đại được không? Ní đặt được mà là ní cái o r s t nhưng nghe thật worst, yeah, the worst. Ní furthest, okay, chẳng furthest vô đặt lại đi mà, yeah, the furthest you are cả được không? So những cái con name đại về price pro nhưng vô đặt lại đi, the furthest. Okay. That's all. So I think that you can write down and you can just edit. Okay, now look at it. Write a question in your notebook using the superlative form. Cái này cái ao dương to say some no notebook dương có tỏ mà cáiប្រើជា superlative form ណា Who old person you know ចឹងឡើយនេះយើងក៏ដាក់បន្ថែមឡើយនេះវាដាក់ໄว้ទៅជា superlative ចឹងបើ superlative យើងថាអីគេ old older than the oldest right yeah old កម្រិតប្រៀបធៀបវាគឺគេ old older than okay the okay ចឹង the oldest ចឹងឡើយបើយើងវាកម្រិតប្រៀបធៀបបណ្ដាញយើងយកអានឹងមកដាក់មក okay who the oldest person you know long longer longest longer than the longest good នេះប្រែប្រួលមែនទេ complete វានេះ good ទៅជា best មែនទេ who the best good better than the best ចឹង who the best pop singer in the world yeah where beautiful place you have ever visited ចឹង beautiful គឺ more នេះ beautiful វាចូល letter D នេះវាតកតងនឹងនេះនេះវា two or more syllable ពីរជាងឬក៏ច្រើនជាងពីរជាងចឹង beautiful វាអាចចូល3 4ហើយទេចឹងវា where beautiful more beautiful the most beautiful right so you can say where the most beautiful place regard the least beautiful place which bad អានេះ bad នេះគឺវាប្រែប្រួលទាំងអស់គ្នា regular ចឹង difficult ចឹង difficult វាច្រើនជាងដូចជានេះចឹងD ហើយនឹង S ដូចគ្នា okay you can go to check it ហើយ D ហើយនឹង D C ហើយនឹង E នេះគឺដូចគ្នាដែរវាប្រែប្រួលយើងទៅមើល Okay, now look at with the partner answer and answer the question, write their answer in your notebook. Now we skip number 6 and go to 10C. The trip to Phnom Penh, bigger, better, more. Bigger, better, more. Choose an item from the list to talk about. Item របស់របរណាមួយពីតារាង ដែលអ្នកនិយាយអំពីវាមិញហ្នឹង use the question below គេឲ្យប្រើសំណួរខាងក្រោម below to describe នេះគឺរៀបរាប់ពីពណ៌នាអធិប្បាយណា you and your partner item ពីរបស់ដៃគូយើង so write your idea or in your notebook ជាងគេឲ្យយើងសេកំណត់ផ្សេងៗនៅក្នុង notebook របស់យើងហ្នឹងមាន bicycle មាន motor មាន mobile phone ទូរស័ព្ទដៃ shoes បាទជើងWhen did you buy it? ទិញវានៅពេលណា How much did it cost? ពីមានតម្លៃប្រមាណ Is it your first one? ជាបោះទី1ដំបូងគេមែនអត់ And what do you like about it and what don't you like about it again? តោះមកឆ្លើយនឹងហើយគេឲ្យមក Now use this idea to write 5 comparison and superlative sentences about your group's phone ចឹងគេឲ្យយើងសរសេរឲ្យបាន5ប្រយោគជា comparative ហើយនិង superlative sentences ចឹងណាមកដល់ Panuk's phone is bigger than mine Sokling's phone is most expensive យ៉ាងទៅចឹងគឺយើងប្រើហ្នឹងគឺយើងកន្លែងនេះ skip យើងទុកជា homework របស់យើងឬក៏ទៅជា work របស់យើងទៅ Okay now let's go to number 2 read the sentences
Choose the correct description for each. And again, you can move cái này that we people need to throw in. And now look at it. Mount Oral, and you Mount Oral. Mount Oral measures water we mean upon by about 1,813 meters. Mount Clarkmum water upon below 1,205 meters. And Mount Kabarisei measure water 1,438. Chẳng như mưa ná là khu chiên kế kia nè. Chẳng mà sân dân khu chiên kế như mưa đó Mount Clarkmum is higher cái đặc khu chiên kế của Mount Clarkmum no ở đây nhé. Mount Kabarisei is the lowest mountain and Mount Oral is the highest mountain. Chẳng lại nó cứ chỉ trong lại là trầm nè. Ok, phần đấy trong lại tầm tờ với miền là so W mũi nè. Chẳng so W nó dương mưa vì sân bây giờ toàn thời thì chạm chóp trong nó cũng rồi. Okay, the yellow shirt cost 60,000 ao po lương ní miền tầm lái mùi mơn riêng. The green shirt cost 40,000 po bạch tó miền lái buồn mơn. Chẳng dừng mơ đó. Yellow shirt cost less than the green shirt. Ao po lương thao chiến lại tạch chiến rồi có thao chiến ao po bạch tó. The green shirt cost less ao po bạch tó lại tạch chiến rồi có thao chiến po lương người dân ta. The green shirt cost more than the yellow shirt. Chẳng á. Chẳng như mưa bà to mà như mưa lại nó cứ tì là về square kilometer nó cứ km². Campuchia cứ miền tây là một pon cùng bảy rồi bảy số mà rồi bảy số một pon okay 181,000 okay and 35 square meters. Laos của tây Laos miền Bắc này chẳng nhưng Laos là khi thống chiến là tổ chiến như mười đất đằng này. Box A is bigger than box B. Box C is bigger than box A. Box A thông chiến box B hay box C thông chiến box A. Chẳng những kịch đó. And Baptiste lives 3 kilometers from school. Hiến live 5 kilometers from school. Bisat live 2 kilometers from school. Chẳng là cái chích chiến kế là cái ngày chiến kế gì mới tới đây. As Baptiste luôn nơi 7 km bisa là hiến 5 km bisa 2 km. Spinach is good for you. Spinach cứ but like spinach nó cứ will also làm đẹp. Spinach are bad for you. Score crop cứ mình ở đây. Okay, tiếng nữa. Suchit has 500,000 reals. Lúc Suchit này còn miền has 10,000 reals. Sokha has 550,000. Miền has 5,000 reals. And Bun Hong has 600,000 min Hoxman real. Trên đường này mình lùi chẳng chiếm. Letter H. I saw two movies, one on the Monday and the other on Tuesday. Enjoy the movie on Monday. I didn't enjoy the one on Tuesday. Chẳng dừng mơ là tới đi enjoy your mơ dừng. I saw the big man mơ khai phải dùn pi. One on Monday, mùi nơi ngày chán, mùi tiết. Mùi trong cái là mùi tiết nơi nơi ngày kia. I enjoy ខ្ញុំពេញចិត្តឬក៏ខ្ញុំចូលចិត្តមើលខ្សែភាពយន្តនៅថ្ងៃច័ន្ទខ្ញុំមិនពេញចិត្តរឿងមួយមើលខ្សែភាពយន្តនៅថ្ងៃគីនោះទេ Letter I Bupa was bad Dara was very good and Malish was very very bad Bupa នេះ on Dara នេះគឺតែតែ very on ណា Malish very very bad ចំជា on មែនតើអូយកំពូល on អូខេអញ្ចឹងណា sorry chẳng dừng mưa lại mà lúc ý đấy okay yes dừng mưa đầu tiên chính dừng mưa lại support is 15 years old visa is 17 years old support nó pram chana visa nó pol chana chính là cái bó là cái cổ okay now look at it Kisuta chính Kisuta Cambodia's oldest and most noticeable one kita what ដែលគាត់សម្គាល់ដែលគាត់សម្គាល់បំផុតចាប់អារម្មណ៍បំផុតនិងចាស់ជាងគេបំផុតគឺ what ឯគេយើងកន្លែងនេះគេឲ្យយើងអ្នក W គេប្រាប់យើងអា W ហ្នឹងនៅកន្លែងសដំបូងគេយើងមើលកន្លែងនេះនេះ W ហ្នឹងនេះ
nè nó lại a nó cứ mean w mean là chấm lại trầm trâu với cứ w nó lại trầm trâu cứ mean là so w chứ như mới chấm lại b chấm lại trầm trâu nó lại nè chấm lại trầm trâu cứ nó lại nè nó lại the greenhouse cost less than the yellow shirt chẳng là cái lại tarang cái loại trầm trâu nó bị mean vào học mũi là so alphabet mũi mũi chẳng là ní w a nhé chẳng nhé toàn lại là nhé chẳng đọc mũi tiết Cambodia is pandai chẳng là trầm trâu trầm trâu Cambodia is smaller than Laos cứ lại ní là trầm trâu pandai trầm trâu mình so thi mà này chẳng miền W miền A miền thì chẳng lại đến vì miền và to một điểm đó miền A miền thì và to một tiết nhưng rồi luôn ai mà lại này ok này là trâu dùng đạm mà chẳng bao lại tránh như trâu trâu who the best write your choice in notebook là cái này là album pot to say về chỗ nó sẽ có bao nhiêu tới chừng lại bao nhiêu in your group decide who has the nicest smile group bao nhiêu là cái này mình sẽ mình dùng sao thì cái pot friendliest students để tại một pot hardest working student là cái đại trong bài những cái school the earliest là cái mong làm một cái most talkative student là talkative là cái cái gì trong những cái quiet test hoặc là cái đại skim là những cái make your own category những cái bậc luôn ấy hiện đại okay congratulations that's all for unit 10 now altogether. Okay, congratulations, you finished unit 10 tick A, the thing you can do. Chẳng những tick mark lại là những ai thuộc cả đó nè, lại là những tick mark. I can use adjectives to compare to things. Nhưng ai pra con name predictive nearby, I am able to use superlative adjectives to describe the difference between more than two things. Này lại này trong người ta trong ai bố nó cứ pra con name đặt những cái là vậy rồi people ni bài នៅរបស់ដែលមានច្រើនជាង2មានចាប់ពី3ឡើងទៅបានគេប្រើនេះចង់និយាយថាពី3ទៅនេះ superlative ហ្នឹងប្រើ3ទៅមកថាមនុស្ស2នាក់យើងប្រើប្រៀបធៀបមនុស្ស3នាក់យើងប្រើបណ្ដាច់បើសិនជារបស់2យ៉ាងគេប្រើលើនេះឃើញទេរបស់2យ៉ាងគេប្រើលើរបស់3យ៉ាងរបស់3ឬក៏មនុស្ស3អីទៅចាប់ពី3ឡើងទៅគេប្រើ superlative នេះបានហើយណាល្អជាងគេបំផុតជាងណា you know I know when to use more and less ខ្ញុំចេះប្រើខ្ញុំដឹងថានៅពេលណាខ្ញុំប្រើ more and less most and least when making comparison នៅពេលប្រៀបធៀបអូខេអញ្ចឹងបើយើងអាចធ្វើបានទីខ្លីទៅបងឡើយណាច្បាស់យើងអាចសួរគ្រូម្ដងទៀតបានអូខេខ្ញុំនឹងរៀបចំវីដេអូមួយដែលនិយាយអំពីការនិយាយអំពី grammar ដែលការនិយាយពីគុណនាមប្រៀបធៀបទាំងអស់គ្នាបន្ថែមទៀតអូខេអរគុណច្រើនOkay, it's time for me to say goodbye. Thank you very much.